Hôm nay tôi chia sẻ về câu hỏi cần gì để các em sinh viên mới ra trường tồn tại được ở nơi làm việc. Theo cái kinh nghiệm của mình, để tồn tại được ở môi trường làm việc thì các em cần phải hiểu rất là rõ ba cái gốc của tam giác liên hệ mà tôi sẽ chia sẻ ngay sau đây. Rồi sau đó các em sẽ suy ngẫm và tìm ra được cái câu trả lời cho chính mình. Cái gốc tam giác đầu tiên mà tôi chia sẻ đó chính là hoàn thành cái công việc hiện hữu. Công việc hiện hữu có nghĩa là những cái công việc các em được cấp trên giao phó ngay khi các em bước chân vào trong doanh nghiệp. Có hai cái điều sẽ khiến cho các em khó hoàn thành cái công việc hiện hữu này, đặc biệt là dành cho những cái em sinh viên mới ra trường. Điều đầu tiên đó là độ trễ kiến thức. Độ trễ kiến thức có nghĩa là kiến thức của các em luôn có một cái độ trễ nhất định so với thực tế. Tôi nói như vậy là vì tôi tin chắc các em hiểu rằng một cái giáo trình khi mà trước khi đưa vào cho giảng đường sẽ phải trải qua một cái quá trình gì? Kiểm nghiệm, rồi biên soạn, thẩm định, in ấn, xuất bản rồi mới đưa vào trong giảng đường, đúng không các em? Điều đó có nghĩa là nếu như các em đi làm vào năm 2021, tức là đi làm công việc ở thời điểm hiện tại và tương lai, nhưng mà kiến thức của các em trui rèn qua rất nhiều năm là những cái kiến thức đã ở những năm trước đó. Cho nên là gì? Việc học với giáo trình nó mang lại cho các em một cái nền tảng rất là giá trị. Và mình cũng hiểu thêm đó là nó cũng có những cái cứng nhắc và giới hạn nhất định. Điều này là hiển nhiên thôi, bởi vì không thể nào đem một cái giáo trình mà chưa có kiểm nghiệm biên soạn hoặc là chưa có thẩm định chặt chẽ vào để mà dạy đại trà được. Đó, thì mình hiểu cái điều này là kiến thức của mình nó luôn luôn có một cái độ trễ so với thực tế để mình bổ sung. Một cái điều thứ hai cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc hoàn thành công việc của các em. Đó chính là cái góc nhìn một phần. Ở trong trường học, các em học ở trong giáo trình là đa số, rồi thêm những trên trang mạng học qua thầy cô bạn bè, thì các em đang trải nghiệm trên đôi mắt và đôi tay của những người đi trước. Môi trường làm việc thì yêu cầu các em là phải tự đi trên đôi chân của mình. Điều mà các em thiếu đó chính là cái tư duy toàn cảnh, cái góc nhìn toàn cảnh, smell những cái sự cố, xử lý case by case và quản lý cái rủi ro. Như vậy thì các em cũng biết là trong môi trường làm việc, khi các em bước chân vào môi trường làm việc thì một trong những cái điều then chốt người ta đánh giá năng lực của mình đó là cái khả năng hoàn thành những cái công việc được giao của mình. Thì mình hiểu rằng để hoàn thành công việc được giao đối với sinh viên mới ra trường, nó có những cái khó như vậy đó. Không phải là vì các em năng lực của các em kém, mà vì gì? Vì chúng ta có những cái độ trễ kiến thức nhất định, có cái góc nhìn một phần thôi thì chúng ta bổ sung thêm, chứ không có vấn đề gì hết ha. Cho nên an tâm, đừng có lo. Rồi cái góc tam giác thứ hai, cái góc tam giác thứ hai và góc tam giác thứ ba nè, sẽ giúp cho các em đó rút ngắn cái quá trình học hỏi, làm đầy kiến thức, làm đầy những cái khoảng trống ở thực tế, cũng như là giúp cho các em hoàn thành cái công việc nó được hiệu quả hơn. Góc nhìn thứ hai liên quan đến mượn sức và tiếp sức từ những người đồng nghiệp. Đồng nghiệp ở đây có nghĩa là những người mà các em gặp ở trong công sở và họ đã đang ở đó rồi, họ làm trước các em rồi. Các em là người mới, họ là người cũ. Như vậy thì trong suy nghĩ của họ, họ có sẵn sàng cởi mở với các em không? Chị Diễm kêu các em là phải tận dụng, nhưng nếu như họ không cởi mở thì sao? Thì tôi chia sẻ thật lòng từ chính bản thân mình, và tôi nghĩ là những người đi làm lâu rồi giống như tôi cũng sẽ như thế thôi. Đó là chúng tôi không có cạnh tranh với các em. Chúng tôi cởi mở và chia sẻ với các em, bởi vì thẳm sâu trong tư duy của chúng tôi là các em hiện tại chưa thay thế, chưa chiếm được cái ghế của chúng tôi. Rồi cái thứ nhất, cái thứ hai, chúng tôi là người lớn, chúng tôi có kinh nghiệm, chúng tôi quen việc rồi, cho nên trong cái tư duy của chúng tôi đó là chúng tôi coi các em giống như là em út của mình, và chúng tôi giống như là mentor của các em vậy đó, mặc dù là ngoài miệng chúng tôi không nói ra.
cho nên chúng tôi có xu hướng là chúng tôi rất là cởi mở với các em. Đó, vậy thì đây là cái nguồn lực của các em. Vì sao? Vì chúng tôi đang ở ngay trong công ty đó, chúng tôi đã quen việc rồi, chúng tôi sát sườn với công việc rồi. Vậy thì các em tận dụng được chúng tôi thì các em sẽ gì? Sẽ là một cái điều tiếp sức cho các em. Chúng tôi không làm thay các em, nhưng mà chúng tôi có thể tiếp sức cho các em bằng việc là giải thích các cái công việc khi các em không hiểu hoặc các em gặp khó. Rồi, vậy thì cái góc phần tư thứ ba là cái góc phần tư thuộc về bản thân các em, là tự thân nhúc nhích. Tự thân nhúc nhích nghĩa là sao? Nghĩa là ở đây rất nghiêm túc, chúng ta cần phải có cái sự chủ động. Rất nhiều em nhút nhát và chúng ta khi nhận một cái công việc nào đó có xu hướng là gì? Nhanh ra khỏi phòng sếp chứ không có làm rõ lại. Vậy thì chúng ta cần phải chủ động trong cái công việc, hỏi lại và làm rõ thông tin. Đó là góc nhìn thứ ba, đó là từ phía hành động của các em ha. Tôi chia sẻ với các em một tình huống để tôi đọc cái tình huống này cho các em. Một người cấp trên nói với một người nhân viên mới ra trường, đó là: em ơi, em tìm hiểu giúp chị thông tin cụ thể về công ty này nha, đại loại như là tên công ty, năm thành lập và lĩnh vực hoạt động này nọ đó. Trong cái đề bài này các bạn để ý những cái câu chữ gì? Rồi nghe tiếp ha. Nhân viên nhanh nhảu dạ, bắt đầu quay về bàn làm việc. 15 phút sau thôi vào gặp sếp và trả lời cái câu hỏi cho sếp. Dạ, đây là công ty Fastro, thành lập năm 2018, lĩnh vực hoạt động là đào tạo kỹ năng đó chị, em thấy cũng khá là tiềm năng. Cái người sếp liền hỏi là: còn gì nữa không em? Bạn nhân viên rất là ngây thơ: dạ, chị cần thông tin gì nữa chị? Hồi nãy chị brief cho em có 3 cái nhiêu đó à, em còn ghi chú lại nè. Sau khi nghe cái tình huống vừa rồi thì các bạn thấy suy nghĩ đầu tiên của các bạn là gì? Một là người nhân viên này còn non nớt quá, đúng không? Hai là cái người sếp giao việc không rõ ràng. Thì chúng ta chưa kể đến cái chuyện người sếp có giao việc có rõ ràng hay không. Nhưng mà quan trọng là nếu như bạn nhân viên đó chủ động xác nhận lại cái thông tin, thể hiện cái sự nghiêm túc của bạn với công việc. Thực ra bạn cũng nghiêm túc đó, nhưng mà bạn thiếu kinh nghiệm, còn non quá, cho nên bạn chưa có xác nhận lại cái thông tin, chưa có chủ động hỏi đó, để làm rõ cái tình huống mà người sếp yêu cầu. Ví dụ như các em có thể hỏi là gì? Chị ơi, vừa rồi em rất là muốn hoàn thành công việc chị giao, rồi vừa rồi em có ghi chú lại là chị yêu cầu 3 thông tin này thôi đúng không chị còn cần thêm thông tin gì nữa không? Như vậy thì khi mà người cấp trên, người giao việc, người ta trả lời cho mình thì mình đã hoàn thành được đúng cái ý của người ta, đúng cái công việc của người ta rồi các em ha. Như vậy thì trong nhiều trường hợp các em có gặp người giao việc không có rõ ràng cho các em thì nhiệm vụ của các em là cần phải chủ động hỏi lại để làm rõ thông tin. Vậy thì chốt lại, chúng ta thấy là ở góc nhìn thứ nhất, công việc có thể gặp khó khăn khi hoàn thành vì cái độ trễ kiến thức và cái góc nhìn một phần. Điều này các em hoàn toàn có thể bổ sung được. Nhanh nhất là các em nhận được tiếp sức từ những người đồng nghiệp. Muốn nhận được tiếp sức từ họ thì chúng ta cần có cái thái độ chủ động và chủ động gõ cửa với một cái câu thần chú là I need your help. Em cần anh chị giúp. Điều thứ hai là đối với công việc thì các em chủ động làm rõ, hỏi những cái câu hỏi để làm rõ thông tin. Hy vọng rằng những chia sẻ này có phần hữu ích cho các em. Và một cái nhắn nhủ nho nhỏ với các em, đó là tôi không thể nào gói gọn tất cả những cái gì các em cần vào trong một cái video duy nhất. Nên là khi có cái thời gian thuận tiện thì tôi vẫn sẽ đăng bài và đăng những cái video hy vọng là sẽ hỗ trợ được cho các em. Chúc cho các em thành công.